Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Về quê chồng ăn Tết của tác giả Nguyễn Quảng. Bây giờ xin mời quý vị cùng nghe. Tôi lấy chồng được 2 năm. Tết nào cũng về quê chồng ăn Tết gần nửa tháng. Tôi làm ở công ty nước ngoài. Chồng tôi là người ngoại tỉnh. Tôi quen anh từ hồi đại học. Mến tài anh, chúng tôi yêu nhau rồi kết hôn. Cuộc sống bộn bề nhưng thông cảm và hiểu biết lẫn nhau, chúng tôi rất hạnh phúc. Tôi sinh ra và lớn lên ở thành phố, chưa từng về quê lâu ngày, trừ dịp Tết. Cứ 25 hay 26 Tết, chúng tôi lại về quê. Tôi tính thì đoản, mọi thứ măng miếng mộc nhĩ linh tinh đều tay chồng tôi đi mua. Tuy nhiên, khi đem về, anh đều nói là do tôi mua hết. Nhà chồng tôi có bố mẹ chồng, vợ chồng anh trai chồng cùng 2 đứa cháu và cô em gái chồng. Khi vợ chồng tôi về, mọi người tay bắt mặt mừng. Vợ chồng tôi có chốn riêng vì nhà khá rộng. Có 5 gian, 2 trái, nhà có ngăn phòng, một dành cho ông bà và một phòng dành cho vợ chồng ông anh tôi. Em chồng thì ở nhà dưới, còn lại 3 gian giữa cho vợ chồng tôi và trẻ con. Nhưng đó là chồng tôi nói thế, còn kỳ thực thì tôi không hiểu gian ở đây nghĩa là thế nào. Đến khi về mới biết nó chỉ là cái nhà cỡ 40 mét vuông, không hề có tường ngăn. 5 gian là nói về độ rộng, mỗi gian chỉ cùng lắm được vài mét vuông. Thế nên nói chùa 100 gian, thực tế cũng không to lắm. Cỡ nhà 5 gian, chắc các bạn tưởng tượng được nó thế nào rồi, còn gọi là phòng. Trong phòng chỉ để vừa đủ một cái giường, tô hô sát gian chính, che bởi cái rideau, gần với cái ghế salon ở chính giữa. Nếu ai đó dựa lưng vào thành ghế sẽ động đánh cục vào cái giường ngủ của tôi. Chúng tôi cũng không dám quan hệ vì cái giường lông mộng luôn đập kình kịch vào tường mỗi khi có dao động trên nó. Thật lòng tôi rất không vui khi phải ngủ như vậy trong suốt dịp Tết các anh chị ạ. Ngay cạnh giường tôi có một cái cửa sổ, nhưng tôi không bao giờ dám mở, bởi vì nếu mở cửa là nhìn thẳng luôn ra nhà vệ sinh và cái chuồng lợn. Con lợn đáng ghét ấy kêu ịt ịt suốt đêm, tiếng động của nó khiến tôi mất ngủ, chỉ mong giao thừa sớm, con lợn đó sẽ bị chọc tiết trước giao thừa. Điều đầu tiên tôi ngạc nhiên là đánh răng mỗi sáng. Tôi không dám để bàn chải đánh răng của tôi cạnh những bàn chải của anh chị em chồng. Thậm chí tôi còn không dám gọi những thứ kia là bàn chải, vì nhìn cái nào cũng mòn vẹt. Cán cầm thì phai bạc hết màu. Những sợi nhựa của bàn chải rẻ tiền làm nó tòe ra hai bên như những sợi ria mép. Nếu đánh răng, tôi tin họ phải đánh nghiêng bàn chải, vì ở giữa trơ trụi, các sợi nhựa còn lại thì đã cong dạt hết sang hai bên. Để giữ vệ sinh, sau khi đánh răng xong, tôi cất bàn chải của tôi đi. Khăn rửa mặt cũng là một vấn đề. Cả nhà chồng tôi gần như không dùng khăn mặt riêng. Tất cả mọi người cùng rửa chung một cái. Cái khăn nào cũng trông nó có vẻ tốt khi nó khô, nhưng khi nhúng xuống nước, nó trở nên nhớt như một con lươn, khiến tôi rất sợ. Khỏi phải nói, khi dùng khăn xong, tôi cũng cất đi. Ơn giời, quê chồng tôi có một bể nước mưa, những con bọ gậy và côn trùng có chân như mái chèo luôn giãy đành đạch trong đó. Khó chịu, tôi than thở với chồng, tức thì anh ra ao. Tôi sẽ kể cái ao về ở sau, câu lên vài con cá nhỏ nhỏ, quê tôi hay gọi là đồng đông hay mài mại gì đó. Anh nói tên mà tôi quên mất, đem thả vào bể. Thật kỳ lạ, chỉ sau một đêm, tất cả lũ bọ trong bể nước mưa đều biến sạch. Tôi chưa kịp cảm ơn chồng thì phát hiện sau hôm đó một con cá chết, mắt lồi ra, bụng trương phền thối
Sợ quá tôi không dám đụng vào giọt nước mưa nào, nhưng nghĩ phải ra ao rửa thì tôi cũng khiếp. Nói về cái ao, mọi sinh hoạt rửa ráy ở quê chồng tôi đều ở cầu ao, chung cùng với đàn vịt, buổi đêm cũng hay hoàng quạt ầm ĩ, khiến tôi cũng mong giao thừa đến sớm, bọn này cũng sẽ chung số phận với con lợn đáng ghét kia. Cầu ao thực tế chỉ là một cái bậc giống như cầu thang nhà tôi, nhưng họ xây lúc ao chưa có nước. Khi nước ngập lên thì gọi là cầu ao. Nhà chồng tôi giàu có nên cầu ao xây bằng đá xanh. Vào buổi sáng, khi cậu con trai nhỏ của anh chồng tôi muốn đi ngoài, mẹ nó bế nó ra ngoài cầu ao, xi nó ị. Xong xuôi rửa đít thằng bé ngay tại cầu ao, và thật kỳ lạ, buổi trưa chị lại bê rổ rau ra chính chỗ rửa đít cho con ngồi rửa. Tôi sợ không dám ăn rau hôm đó. Cũng cần phải nói để các bạn hiểu, ở quê chồng tôi, cầu ao là nơi làm tất cả mọi việc về rửa ráy. Họ rửa tất cả ở đấy, từ chân, bát đĩa, nồi niêu, bu gà, lồng chim. Và lũ trẻ con vẫn hay ngồi ở cầu ao ị xuống. Tại đó tôi cũng chứng kiến rất nhiều cá con tung tăng ở cầu ao, chầu chực ăn đồ miễn phí. Về quê chồng, vấn đề vệ sinh thực phẩm với tôi như cơn ác mộng, còn việc đi đại tiện là nỗi kinh hoàng. Thói quen của tôi khi hành sự là đọc sách, nên đêm đầu tiên việc đó với tôi hầu như là bất khả thi. Tay tôi cầm một cái đèn pin, đó là lần sau, chứ lần đầu không có đèn pin, tôi phải dùng đèn dầu. Cái bóng đèn luôn muốn rơi ra khỏi khi tôi di chuyển. Tôi đi bộ vòng ra sau nhà, qua chuồng lợn, trèo lên vài bậc trông trên và chui vào hố xí. Cái hố xí kinh hoàng ấy có một cái lỗ đen kịt, có 2 viên gạch kê chéo để đặt chân. Lỗ hố được bịt kín, cũng là một miếng bê tông như cái đĩa. Phía trên cục bê tông cắm một que tre to dài. Để đi vệ sinh, tôi phải cầm vào cán tre kinh gớm đó. Để không bẩn, tôi luôn lót giấy. Và sau khi đi vào cái lỗ đen mịt mờ mờ đó, tôi gạt một lớp tro than đã đổ sẵn ở cạnh xuống phía dưới rồi đậy cục bê tông lên. Đại tiện là thế, tiểu tiện cũng là một vấn đề không nhỏ. Quê chồng tôi có một vườn chuối, ở góc vườn họ để một cái nồi sành. Các liền anh liền chị, mỗi lần buồn đều vô tư đi vào đó. Riêng tôi thì không dám lại gần, bởi nó luôn bốc mùi nồng nặc và đầy bong bóng khi nổ phía trên. Thi thoảng vài lần tôi chứng kiến mẹ chồng tôi đi tiểu, bà mặc một chiếc quần đen ống rộng, bà vén cao quần tận bẹn, đứng dạng háng trên thành nối. Nước tiểu đôi khi chảy dọc xuống đùi bà, cuối cùng dù đi nặng hay nhẹ, tôi đều phải lò dò ra nhà xí kinh hoàng đó. Ruồi nhặn ở quê chồng tôi thì quá kinh khủng, dù ở đâu, trong nhà hay ngoài sân, tôi luôn nghe thấy tiếng vỗ cánh e e của chúng. Gặp lúc tôi liêm diêm ngủ trưa là chúng đậu vào mắt, cố bám hút cái gì đó trên mép tôi. Còn với đồ ăn thì chúng bu cực nhanh, nếu không ai đuổi, dĩa xôi trắng nhìn hệt như xôi nấu với đậu đen. Nhà chồng tôi rất tốt với tôi, tuy nhiên tôi cũng phải làm nhiều việc. Tôi luôn phải nấu nướng một món gì đó, nhưng mỗi lần vào bếp, thật sự với tôi là nỗi kinh hoàng. Bếp quê chồng tôi như một bãi rác, không hơn không kém. Xung quanh bừa bộn đầy rơm, củi, cành tre và giấy vụn. Bếp lúc nào cũng tối mịt, đen kịt, cho dù đang là ngày, bởi nó ám vỉ đun bằng rơm và củi. Về sau, dù có công nghệ mới được áp dụng là cái lò bằng than có quạt, nhưng rồi trên cái lò đó luôn đặt một cái nồi to tướng. Cả ngày hết nước rồi đến cám lợn, rồi nước lại cám. Nhớ lại lần đầu tiên đun bếp bằng rơm, tôi làm cháy cái que tre dùng để đẩy rơm vào và cũng suýt thiêu luôn cả cái bếp.
Ở nhà chồng tôi có một điều tôi không hài lòng về bố chồng, đó là việc ông hay khạc đờm. Ông nghiện thuốc lào, vì thế mỗi lần hút xong, ông hít một hơi dài, khạc và nhổ vào cái ống giống cái hộp bia 500 loe miệng. Nhưng ông không chỉ nhổ vào cái ống đó thôi, nhiều khi lười, ông khạc ngay ở gian giữa, tức là phòng khách, hoặc không thì phóng ra sân. Đàn gà bu lại xâu xé mổ ăn luôn đám đờm kinh dị đó. Ghê nhất là ông ngồi trên giường ngủ, nhổ đờm qua cửa sổ. Nhiều khi tôi vừa mở cửa sổ phòng thì cục đờm bay vèo qua giường. Hôm nào may mắn thì cục đờm bay ra ngoài, còn không thì dính luôn ở chấn song cửa sổ. Tôi phát điên nhưng vẫn phải lờ đi. Rồi lừa lúc vắng ông, tôi lấy giẻ ra lau. Khi đó cảm giác của tôi cực tởm, ghê hơn nhìn thấy những cục đờm kia để lâu khô đi thành thứ keo dính chắc vào chấn song, tới mức tôi phải dùng một con dao cùng cạo nó mới ra. Còn mẹ chồng tôi, bà cũng rất tốt. Thương bà luôn bị đau gì đó và hay rên. Cứ đêm là bà đau và rên. Tiếng rên của bà nghe như tiếng khóc ai oán, xen lẫn tiếng côn trùng nỉ non, khiến tôi đôi khi nổi gai ốc. 28 Tết nhà chồng tôi bắt đầu náo nhiệt. Đó là ngày con lợn bị chọc tiết. Lúc ấy cơn ác mộng của tôi hình thành, bởi là do suốt mấy ngày nay người nhà chồng tôi chỉ toàn ăn, uống và nói. Ông bố chồng tôi khạc đờm nhiều gấp 3, mẹ chồng tôi thì rên to gấp đôi. Từ 4 giờ sáng, tiếng người gọi nhau râm ran khắp nhà. Chồng tôi đã dậy từ lúc nào và tiếng lợn kêu ầm ĩ đánh thức cả xóm. Tôi trùm chăn kín đầu, bịt tai, nhưng càng tránh thì những âm thanh hỗn loạn đó càng to hơn. Con lợn rống lên một tiếng lớn rồi ằn ặt khi bị đâm chết. Tiếng nhà chồng tôi ý ới gọi nhau, người đun nước, người bê nông bê nia chia thịt. Tới lúc này thì tôi phải dậy. Tôi giúp mọi người đun nước. Tôi đứng nhìn con lợn đã được cạo lông trắng héo. Giờ tôi đã biết thêm một điều về chồng tôi. Hóa ra ngày xưa anh là đồ tể chuyên nghiệp. Chuyên nghiệp đến mức chậu tiết canh chỉ cần anh chọc ngón tay út vào là đủ nếm mặn nhạt. Khoắn một vòng chậu tiết biết độ đông đặc lâu hay nhanh. Người nhà chồng tôi hô hào nhau xẻ thịt con lợn. Kẻ nhồi là dôi, người giã giò hoặc gói bánh chưng. Tôi được phân việc giã giò vì đây là việc duy nhất tôi có thể làm. Xong mẻ giò hai tay tôi gần như rã ra vì mỏi. Suốt cả đêm hôm đó tôi thức để trong nồi bánh. Thú thật trong lúc mơ màng, gà gật bên nồi bánh, tôi nhớ Hà Nội vô cùng. Ở quê, nói chuyện xưng hô cũng là một vấn đề. Tôi xưng chị với vài đứa trẻ, và lần nào mẹ chồng tôi cũng bảo, ấy, phải gọi chúng bằng cậu. Vẻ như bất kỳ thằng trẻ con nhem nhuốc nào cũng có thể là cậu tôi hoặc anh tôi. Đến nỗi tôi phải chào tất cả bọn ranh con bằng cậu cho chắc. Suốt Tết, quê chồng tôi lao vào những cuộc rượu liên miên. Chồng tôi gần như say cả ngày. Tôi và cánh phụ nữ thì quanh quẩn nấu ăn, dọn rửa rồi lại nấu ăn. Trong lúc ăn, tôi nhận ra ai cũng có thói quen rung đùi. Mỗi khi ngồi vào ghế là chân họ rung lên bần bật như chứng động kinh. Tôi cố quan sát xem họ rung chân phải hay chân trái, nhưng hỡi ôi, dù chân phải hay chân trái thì họ cũng đều rung. Có người rung cả hai chân cùng lúc, và nếu họ dựa vào giường của tôi thì rung cả cái giường. Cảm giác như đang có một cơn động đất nhẹ, và cho đến giờ tôi cũng không hiểu tại sao họ lại rung rẩy nhanh khi ngồi. Tắm ở quê cũng là một cực hình, suốt cả ngày nấu nướng dầu mỡ. Nếu muốn tắm, tôi phải đun một nồi nước, mất cả tiếng đồng hồ để đun nồi nước này. Sau đó rồi bê vào nhà tắm cùng với một chậu nước lạnh. Nhà tắm hẹp, không hề có mái che. Quê chồng tôi họ nghĩ nhà tắm thì không cần phải có mái che. Pha nước nóng lạnh với nhau cho vừa, rồi ngồi xổm dội từng gáo nước lên người, cố gắng phải thật nhanh trước khi nguội.
Cánh đàn ông ở quê chồng tôi thì hết sức thô lỗ, nhất là khi ăn. Họ luôn nói rất to như cãi nhau. Miệng thì nhai, mồm vẫn nói, lại phì phèo điếu thuốc. Họ chỉ ngừng khi uống rượu hoặc rít hơi thuốc. Nhưng sau đó chỉ một giây thôi là người nọ tranh người kia nói. Khói thuốc phả đã ra đầy nhà, đến nỗi tôi có cảm tưởng như đang ở phòng hơi ngạt của Đức Quốc xã. Và miếng thịt nào tôi ăn, tôi cũng có cảm tưởng như đang ăn thịt xông khói. Chưa nói, họ còn ăn rất nhiều, mọi nơi mọi lúc. 8 giờ sáng là họ đã bưng lên mâm rượu, thịt đầy ú tụ. Ăn uống kéo dài đến tận 1 giờ đêm. Gần chục ngày Tết quê chồng, tôi không có được một ngày ăn lành. Hết rửa dọn rồi lại nấu, quanh quẩn cứ từ bếp ra đến cầu ao. Tóc tai thì xổ tung, quần áo thì rũ rượi. Tôi nhớ Hà Nội của tôi quay quắt, với phòng ngủ ấm áp và bồn tắm thơm tho, ly cà phê sáng ngồi bên bàn trang điểm. Năm nay, Tết lại đến, tôi biết chồng tôi sẽ giục tôi về quê ăn Tết, nhưng tôi đã viết sẵn tờ đơn ly dị cùng chữ ký, nếu anh ta bắt tôi về quê anh ta, sẽ không có tôi vĩnh viễn. Tôi điên lên đây rồi. Câu chuyện về quê chồng ăn Tết của Nguyễn Quảng xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng và 19 giờ tối trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.